Các người đâm vào tôi. Không được đi. Tôi không đi. Không đưa tiền thì tôi không đi. Là họ. Các người đâm vào tôi. Bà dậy đi. Cút đi. Rõ ràng là bà tự lao vào mà. Xe của chúng tôi hoàn toàn không nhúc nhích. Tôi không cần biết. Chính là các người đâm vào tôi. Đền tiền. Vô liêm sỉ. Mọi người mau đến xem đi. Họ đánh bà già này. Tôi đã hơn 80 tuổi rồi. Các người muốn lấy mạng già của tôi sao? Họ muốn tôi mất mạng mà. Các người bắt nạt một bà già như thế này thật quá đáng. Vừa nãy tôi đều nhìn thấy hết rồi. Rõ ràng là bà muốn ăn vạ. Đừng làm khó mãi mấy cô bé nhà người ta. Tiểu thư, đây không phải là người vừa nãy chúng ta đã cứu sao? Đúng vậy, không sai. Sao anh ấy lại khỏe nhanh như vậy? Đồ nhà quê từ đâu đến vậy? Mau đi đi. Dù có bán cả anh đi nữa cũng chẳng đáng mấy đồng. Bà không sợ chúng tôi đi báo cảnh sát sao? Báo cảnh sát sao? Tôi lớn tuổi như vậy rồi. Tòa án không dám xử tôi. Tòa án không dám xử bà. Tôi xử. Tôi hỏi bà lại lần nữa, rốt cuộc là chuyện gì? Vừa nãy là tôi ăn vạ. Không liên quan gì đến mấy cô bé. Còn hai người thì sao? Chúng tôi là đồng bọn ăn vạ của bà ta. Rất tốt. Mọi người đều nghe thấy rồi chứ? Xem ra tôi thật sự là tiên vương chuyển thế. Cây bút này dùng cũng khá tốt. Vừa nãy thật sự cảm ơn anh. Không có gì. Tôi còn phải cảm ơn hai cô đã cứu tôi. Trong thẻ có 10 vạn tệ. Cứ coi như là để cảm ơn anh đi. Đậu phộng. Tùy tiện như vậy đã kiếm được 10 vạn. Vậy sau này tôi chẳng phải sẽ phát tài sao? Vậy thì tôi xin nhận vậy. Tiểu Điệp, chúng ta đi thôi. Khoan đã. Còn chuyện gì nữa sao? Chắc không phải là còn muốn tiền nữa đấy chứ. Xem cái bộ dạng nghèo hèn của anh kia, nhìn là biết không phải người tốt gì rồi. Cô nói chuyện kiểu gì vậy? Tiểu thư, vừa nãy chúng ta lẽ ra không nên cứu anh ta. Tiểu Điệp, khách sáo một chút đi. Vị tiểu thư này, tôi thấy trên đầu cô có khí đen. Chắc là bị vận rủi đeo bám. Cô hoặc người bên cạnh cô sẽ gặp tai họa đổ máu. Thế này đi, tôi sẽ làm người tốt đến cùng. Cái này cho cô. Nếu cô và những người bên cạnh cô gặp nguy hiểm tính mạng thì có thể dán tờ giấy này lên người. Có thể kéo dài tuổi thọ 3 ngày. Ta khinh, thời buổi gì rồi mà vẫn còn bày trò này. Tôi thấy anh chỉ là muốn thêm tiền thôi. Đồ vô ơn bội nghĩa, tên khốn. Tin hay không tùy cô. Tôi đã làm hết sức rồi. Thứ này xứng đáng với 10 vạn của cô rồi. Tiểu thư, cô sẽ không thật sự tin lời nói dối của tên lừa đảo đó chứ? Vừa nãy hắn tùy tiện vẫy một cái là có thể khiến bà cụ nói lời thật lòng. Biết đâu hắn thật sự có bản lĩnh thì sao? Chúng ta cứ giữ lấy đã. Đi thăm ông nội thôi. Hạ Hoàng Giang, ông Hạ Ngữ Băng. Tim bệnh nhân ngừng đập đột ngột, sắp không qua khỏi rồi. Bác sĩ Trần, ông là bác sĩ giỏi nhất Giang Thành. Tôi cầu xin ông cứu lấy ông nội tôi được không? Tôi cầu xin ông cứu lấy ông nội tôi được không? Cụ ông được đưa đến quá muộn, đã bệnh nặng đến mức vô phương cứu chữa. Tôi cũng không có cách nào. Hãy chuẩn bị hậu sự đi. Ông nội, ông nội, ông không thể bỏ cháu lại được. Ông nội, ông mau tỉnh lại đi. Ông nội mau tỉnh lại đi ông. Đúng rồi, phụ chú. Tiểu thư, cô không thật sự định dán cái này cho cụ ông đấy chứ? Bây giờ tôi còn lựa chọn nào khác sao? Chỉ có thể thử một chút thôi.
Ông nội, ông nội, cụ ông. Ông nội, ông nội. Bác sĩ, mau kiểm tra lại cho ông tôi đi, mau. Mạch đập thông suốt, khí huyết dồi dào. Cái này, đây quả thực là kỳ tích y học. Thật sự là nghịch thiên cải mệnh. Thật sao? Chỉ tiếc là bệnh tình của Hạ lão gia vẫn chưa thể trị tận gốc, có nguy cơ trở nặng bất cứ lúc nào. Nếu người đã cung cấp bùa chú đó có thể xuất sơn, nhất định có thể hoàn toàn cứu sống Hạ lão gia. Tiểu Điệp mau đi tìm người đó, bất kể giá nào cũng phải khiến anh ấy ra tay. Vâng, tiểu thư, tôi đi ngay đây. Chuyện này là sao? Sao tiểu thư đột nhiên lại muốn gả đi? Bệnh tình của lão gia đột nhiên trở nặng, nguy kịch sớm tối. Tiểu thư cô ấy bất đắc dĩ mới đồng ý gả cho thiếu chủ Chu Bách Xuyên của Chiến Thần Điện, để đổi lấy việc Chiến Thần đại nhân ra tay cứu sống lão gia. Sao tiểu thư lại dễ dàng như vậy đã đồng ý? Ngữ Băng, Chu Bách Xuyên, em có đồng ý gả cho tôi không? Cô ấy không đồng ý. Cái thằng nhà quê từ đâu ra vậy, muốn mất mạng sao? Trương tiên sinh, anh đến rồi. Ngữ Băng, cô quen hắn. Chủ thiếu, để tôi giới thiệu cho anh biết, vị này chính là Trương Hạo Thiên. Ông nội tôi chính là do anh ấy kéo dài tuổi thọ cho đấy. Hóa ra anh chính là cái tên lang băm giang hồ. Ngữ Băng, cô đúng là có bệnh thì vái tứ phương, lại dám tin lời của loại lừa đảo như hắn. Đây không phải chỗ cho anh làm càn, cút đi. Xin lỗi chủ thiếu, là do tôi trông người không tốt, tôi sẽ đưa hắn đi ngay. Cô dựa vào cái gì mà đưa tôi đi? Không phải các người gọi tôi đến đây để khám bệnh cho lão ra sao? Anh thật sự coi mình là thần y rồi. Nếu anh thật sự có bản lĩnh, sao Hạ lão ra lại đột nhiên bệnh tình trở nặng? Không thể nào, rõ ràng có thể kéo dài tuổi thọ 3 ngày mà mới chỉ qua nửa ngày thôi. Sự thật vẫn là sự thật. Còn kéo dài tuổi thọ 3 ngày, tôi thấy rõ ràng là lão gia hồi quang phản chiếu để hắn gặp may thôi. Còn tôi thì khác. Mộc đạo nhân, vị này là Mộc đạo trưởng của Long Hổ Sơn, y thuật cực cao, đạo hạnh thông thần. Bất kể là bệnh nan y gì đều có thể chữa khỏi ngay khi dùng thuốc. Hạ tiểu thư, sức khỏe của ông nội cô ngày càng tệ hơn, nếu không kịp thời chữa trị e rằng sẽ không qua khỏi đêm nay. Ngữ Băng, là tin tên lừa đảo giang hồ này, hay tin tôi? Tiểu Điệp, tôi phải làm sao đây? Tiểu thư, chuyện này... Ngữ Băng, không cần lo lắng, cô chỉ có một lựa chọn, đó chính là tôi. Cái gọi là cao thủ Long Hổ Sơn chẳng qua chỉ là kẻ lừa đảo mà thôi. Dựa vào chút đạo hạnh hèn mọn đó, căn bản không thể nào cứu được Hạ lão gia. Càng ngày càng hỗn xược, nếu không dạy dỗ ngươi sẽ không biết ta họ gì. Chủ thiếu bớt giận. Thằng ngốc ngươi đã khinh thường ta như vậy, vậy chắc chắn ngươi là pháp lực vô biên rồi. Vậy ta ngược lại muốn hỏi ngươi, bệnh của Hạ lão gia này rốt cuộc là nguyên nhân gì? Đạo trưởng, vậy ngươi làm khó hắn quá rồi. Một tên lừa đảo giang hồ như vậy, e rằng ngay cả bắt mạch cũng không biết đâu nhỉ. Tôi đã nhìn ra một vài manh mối. Ngươi nhìn ra cái gì rồi? Chính là lão già này. Hắn đã thay đổi bố cục phong thủy của Hạ gia, biến cục mạnh Cửu Long Tỏa Châu ban đầu thành cục Cửu Chuyển Khốn Long. Đây là một loại phong thủy sát trận cực kỳ xảo quyệt. Cũng là bởi vì điều này, Hạ lão gia mới đoàn thọ. Mộc đạo trưởng, anh ấy nói thật sao? Ngữ Băng, cô đừng tin lời của tên lừa đảo giang hồ này. Mộc đạo trưởng là tiên sư của Long Hổ Sơn, ông ấy và Hạ lão gia không oán không thù, tại sao lại hại lão gia chứ? Điều này còn chưa rõ ràng sao? Hắn chỉ muốn cô phải cầu xin hắn, sau đó hắn thuận lý thành chương ép cô thành thân. Đừng nói bậy nữa. Người đâu? Đuổi hắn ra ngoài. Khoan đã. Ngữ Băng, cô tin hắn, không tin tôi. Chủ thiếu, tôi không phải là không tin ngài, chỉ là ông nội có ơn dưỡng dục với tôi. Chuyện này tôi nhất định phải thận trọng.
Anh không phải có thể nhìn ra bố cục phong thủy sao? Vậy anh có cách hóa giải không? Đương nhiên rồi, chỉ là cục cửu chuyển khốn lòng còn con. Đối với tôi mà nói, chỉ là chuyện nhỏ như con thỏ. Chỉ cần khẽ động tay là có thể hóa giải. Được, tôi tin anh. Chỉ cần anh có thể cứu ông nội tôi, bất kỳ điều kiện gì tôi đều có thể đồng ý với anh. Dễ nói. Đừng ăn cắp đâu nhé. Thì ra là thế. Xong rồi. Đơn giản vậy thôi sao? Đúng là đơn giản vậy thôi. Mau, gọi người đưa ông cụ ra ngoài. Mau, đi xem ông nội. Vâng. Tiểu thư, ông cụ có thay đổi, sắc mặt trở nên hồng hào rồi. Ông nội, ông đỡ hơn chưa? Thật là tốt quá rồi. Tôi thật sự nợ anh một ân tình trời biển. Không có gì. Đạo trưởng, thằng nhóc này cũng có chút bản lĩnh. Không sao, Sơn Nhân tự có diệu kế. Sát cục do lão phu bố trí. Sao có thể đơn giản như vậy đã bị phá giải? Ông nội. Tiểu thư, ông nội, ông cụ không xong rồi. Sao lại thế này? Không đúng, rõ ràng đã phá giải cục cửu chuyển khốn long rồi mà. Là hắn động tay động chân. Hắn là hung thủ lấy mạng người. Bắt lại. Ngữ Băng. Ngữ Băng, cô vẫn chưa hiểu sao? Chính là hắn đã sửa bố cục phong thủy trong nhà, ông cụ mới thổ huyết. Tất cả là do mày làm. Mày thật sự độc ác. Còn làm 2 tầng cục. Bề ngoài nhìn là cục cửu chuyển khốn long, thực tế là thập phương câu diệt. Phá hủy là toàn bộ phong thủy của Hạ gia. Về sau con cháu nhà họ Hạ đều sẽ vì thế mà đoàn mạnh. Mày làm như vậy không sợ tổn hại công đức, tuyệt tự tuyệt tôn sao? Cứ mặc kệ nó là thật hay giả. Cho dù là thật thì sao chứ? Nếu nhóc con nhà ngươi thật sự có bản lĩnh thì hãy để trời thu ta đi. Trời không thu ngươi, ta thu. Được. Long Hổ Sơn, Mộc Diên Niên, tâm thuật bất chính, bày trận thập phương câu diệt, phá hoại phong thủy nhà họ Hạ, làm tổn hại công đức, thập ác bất xá. Nay ghi vào luân hồi sách, trình lên thiên đình để răn đe kẻ khác. Đây là thứ gì vậy? Tội nghiệp của ngươi ta đã thông báo với trời cao, không lâu nữa thiên kiếp sẽ giáng xuống. Ngươi tự lo liệu đi. Ngươi đang diễn trò gì ở đây vậy? Đọc tiểu thuyết nhiều quá rồi sao? Có thiên kiếp hay không tao không biết, nhưng mày sẽ sớm gặp kiếp nạn khó thoát. Chuyện gì thế này? Sao lại sấm sét nữa rồi? Chẳng lẽ thật sự có trận thập phương câu diệt gì đó sao? Chỉ là sấm sét thôi mà, có gì mà phải sợ? Nói thêm một câu nữa thì tất cả cút ra ngoài cho ta. Đúng vậy, có bản đạo trưởng ở đây, sợ gì chứ? Còn dám nói lời mê hoặc lòng người nữa, ta sẽ xử lý ngươi. Tiên sư bớt giận. Đều là hắn. Tôi sai rồi. Tôi sai rồi. Ông nội. Ông nội. Ông nội. Ông nội sao thế? Ngữ Băng, lão gia tử sắp không xong rồi. Chỉ cần em lập tức đồng ý gả cho anh, Mục đạo trưởng nhất định sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Chỉ còn thời gian 1 nén hương, Hạ lão gia tử sẽ mất mạng. Đến lúc đó cô chính là tội nhân.
tôi gả. Được, gả cho tôi. Làm người phụ nữ của chú Bách Xuyên tôi là cả cuộc đời cô lựa chọn sáng suốt nhất. Đi thôi, chúng ta cử hành nghi thức. Chờ một chút. Thằng nhóc, tao nhịn mày lâu lắm rồi, mày biết không? Đừng ép tao phải vào ngày đại hỷ lấy mạng mày đấy. Với năng lực của biểu ca tao, muốn lấy mạng mày không cần dùng đến một ngón tay. Sở dĩ mày sống đến bây giờ hoàn toàn nhờ biểu ca tao đại phát từ bi. Bây giờ lập tức quỳ xuống. Xin lỗi chủ thiếu, nói bậy. Tao sống đến bây giờ hoàn toàn dựa vào bản lĩnh của bản thân, liên quan gì đến hắn. Còn mày nữa, vội vàng gì chứ? Hạ tiểu thư đã nói đồng ý gả cho anh rồi. Anh chi bằng cứu người trước đi, rồi kết hôn cũng không muộn. Bằng không thì lời hứa suông, ai mà chẳng nói được. Có lý đấy. Ông cụ Hạ gia xem ra sắp không xong rồi. Đây là chuyện liên quan đến tính mạng con người. Vẫn là cứu người quan trọng hơn. Vẫn là cứu người trước đi. Dám nói thêm một câu nữa, ông đây sẽ nát mồm mày. Có một đạo trưởng cao nhân như vậy ở đây, chú thiếu còn có thể thất hứa sao? Duyên ca của tao là nhân vật thế nào? Đâu như mày, không biết xấu hổ. Hóa ra trong mắt con trai của chiến thần đường đường chính chính, một mạng người sống sờ sờ vẫn chưa quan trọng bằng một đám cưới sao? Tôi cũng tán thành cứu ông cụ trước. Đám cưới lúc nào tổ chức cũng được, nhưng mạng người chỉ có một. Chú thiếu, tôi cầu xin ngài cứu ông nội tôi trước. Tôi đảm bảo nếu ông nội tôi khỏe lại, tôi nhất định sẽ gả cho ngài, được không? Được. Một đạo trưởng, nhờ ngài đấy. Các người lui xuống. Không thể nào, phong thủy kỳ môn của ta sao lại mất tác dụng được? Sao lại thế này? Khi ta lần đầu tiên phá giải cuộc cửu chuyển khốn long của ngươi đã kích hoạt thập phương câu diệt, ngươi tự cho mình thông minh, tưởng rằng bố trí 2 tầng trận pháp là có thể không sơ hở tí nào. Thật đáng tiếc, nhận thức của ngươi và đạo hạnh của ngươi nông cạn như nhau. Ngươi không biết thập phương câu diệt này, một khi đã mở ra, thân thể phàm nhân căn bản không thể nghịch chuyển, trừ phi là chiến thần, hoặc là những người như Tam Đại Tiên Sư chạm đến cảnh giới lục địa thần tiên. Nhân vật như vậy ra tay mới có khả năng phá giải lục địa thần tiên. Đi đâu mời nhân vật lớn như vậy? Chủ thiếu, mau đi cầu xin cha người đi, cứu ông nội tôi được không? Ngữ Băng, bố tôi đương nhiên có thể cứu ông nội cô rồi, chỉ là bố tôi ông ấy quanh năm trấn giữ biên cương, đợi ông ấy quay về kịp thì có lẽ ông nội cô đã. Ông nội tôi nếu không còn, vậy tôi sống còn có ý nghĩa gì nữa? Ngữ Băng, đừng lo lắng mà, đừng lo lắng, nhất định sẽ có cách thôi, được không? Đạo trưởng, đạo trưởng, nghĩ cách đi, đừng giấu giếm nữa, mau cứu người đi. Thiếu gia Chu, không phải tôi không ra tay, thật sự là cục diện này quá tà môn. Mày phá hỏng chuyện tốt của ông đây, tao sẽ khiến mày không thể ngóc đầu lên được. Tôi biết rồi, nhất định là thằng nhóc này đã động tay động chân gì đó, muốn hại Hạ lão gia. Đây là ý gì? Thằng nhóc này chắc chắn đã phá hoại bố cục phong thủy, muốn khắc Hạ lão gia. Uổng cho ông là người xuất sư từ Long Hổ Sơn, tu vi nông cạn thì cũng đành rồi, sao nhân phẩm của ông cũng đáng ghét thế? Gặp chuyện là chỉ biết đổ trách nhiệm. Vậy tôi hỏi ông, tôi với Hạ gia không oán không thù, tôi việc gì phải hại người ta? Anh là, cái này còn không đơn giản sao? Anh chính là muốn dùng tính mạng của Hạ lão gia để uy hiếp, tống tiền Hạ gia. Tôi ở bên anh bao nhiêu năm rồi, cái tâm tư nhỏ mọn đó của anh tôi hiểu rõ một một. Vậy theo lời các người nói, tôi là kẻ đứng sau, lại có năng lực siêu phàm, tôi việc gì phải tống tiền Hạ gia? Các người ai có thể cứu ông nội tôi lập tức gả cho người đó. Các người ai có thể cứu ông nội tôi, vậy thì để tôi làm đi. Cô Hạ, cô cứ yên tâm, tôi nhất định có thể cứu sống được ông cụ. Tất cả các người hãy mở to mắt ra, nhìn cho kỹ vào, thế nào là thật sự có khả năng thông thiên.
tôi đột nhiên cảm thấy hơi thở của tôi thuận lợi hơn nhiều rồi. Vừa nãy tôi cũng cảm thấy rất ngột ngạt, như có thứ gì đó đè nặng lên ngực. Cục diện thập phương câu diệt đã bị phá. Anh nói phá là phá sao? Miệng mọc trên người anh muốn nói gì thì nói đó thôi. Trương Hạo Thiên, anh đừng có ở đây giả thần giả quỷ, không ai tin lời quỷ quái của anh đâu. Một tên dân đen hạ tiện lại còn dám nói năng ngông cuồng. Tiểu thư, ông cụ thật sự tỉnh rồi. Tôi bị làm sao thế này? Ông ơi, cháu cứ nghĩ cháu sẽ không bao giờ gặp lại ông nữa. Ông ơi, ông không phải vẫn khỏe mạnh sao? Không sao đâu. Cái đó, lần này cảm ơn anh đã cứu ông nội tôi. Chỉ có lời cảm ơn thôi sao? Những lời hứa trước đó của cô đường đường là thiên kim nhà họ Hạ, sẽ không thất hứa chứ? Tôi không có. Tôi sẽ thực hiện. Không thể nào. Không thể nào. Nếu thật sự là trận pháp thập phương câu diệt, sao có thể đơn giản như vậy bị anh phá được? Anh là thần tiên trên đất liền sao? Phong tỏa toàn bộ, một con ruồi cũng đừng hòng bay ra ngoài. Chấp pháp ty trưởng đến rồi. Hoa Kiếm Phong. Vị Hoa ty trưởng này chính là đệ tử đầu tiên của chiến thần. Tuổi còn trẻ đã là cường giả cấp chiến vương, nắm giữ sinh tử dưới một người trên vạn người. Một nhân vật lớn như vậy lại giáng lâm Giang Thành. Chuyện hôm nay thật không thể tin nổi. Tôi nghe nói người đang giả thần giả quỷ, nói là thiên kiếp sắp đến. Ta muốn xem ở Giang Thành này ai dám cản rỡ như vậy. Hoa ca, chính là thằng nhóc này tung tin đồn nhảm mê hoặc lòng người, nói gì mà thiên kiếp sắp đến, làm tôi sợ khiếp. Thiên kiếp, nực cười. Ở Giang Thành này ta chính là trời. Nếu ta nổi giận, đó mới là thiên kiếp thật sự sắp đến. Đúng vậy Hoa ca, Giang Thành là địa bàn của anh. Tôi thấy thằng nhóc này cố tình đối đầu với anh. Thằng nhóc, ta cho ngươi hai lựa chọn. Một là chủ động nhận tội, ta có thể xem xét cho ngươi mất mạng một cách đàng hoàng hơn. Hai, ngươi có thể tiếp tục ngoan cố không chịu hiểu, ta sẽ bẻ nát từng khúc xương trên người ngươi, khiến ngươi sống không được, mất mạng không xong. Hoa ty trưởng, chàng trai trẻ này đã cứu mạng lão hủ. Tuy có chút cuồng vọng, nhưng tội không đáng mất mạng. Vẫn mong Hoa ty trưởng nể mặt lão già này, chỉ cần trừng phạt cậu ta một chút là được, tuyệt đối không được lấy mạng cậu ta. Hạ lão gia tử vậy mà cũng ra mặt cầu xin. Hạ gia ở Giang Thành dù sao cũng tính là đại gia tộc. Hạ lão gia tử cũng là người đức cao vọng trọng, nếu ông ấy ra mặt, có lẽ thằng nhóc này còn có thể sống. Ông nội. Ông ơi, nói chuyện mặt mũi với tôi, ngươi cũng xứng sao? Thằng nhóc này hôm nay mất mạng chắc rồi. Đến cả Thiên Vương lão tử đến cũng vô dụng, ta nói đấy. Sao lại sấm sét nữa rồi? Lại sắp có người mất mạng sao? Nhìn cái bộ dạng nhát gan của ngươi kia, có Hoa ty trưởng ở đây, vài tia sét nhỏ nhoi, có đáng nhắc tới đâu. Cũng đúng. Chu thiếu, tôi cầu xin anh tha cho Hạo Thiên được không? Muốn ta cầu tình cũng được. Ngươi gả cho ta, chỉ cần thằng nhóc này quỳ xuống dập đầu xin lỗi, ta còn có thể xem xét. Lại ngày của ta có bề dày mấy nghìn năm, ngươi không chịu nổi đâu. Thật biết khoác lác, còn có bề dày nghìn năm nữa chứ. Cú đấm này của ta công lực 20 năm, ngươi đỡ nổi không? Được, nếu ngươi có thể lay động được ta, khiến ta lùi nửa bước, ta có thể tha thứ cho sự cuồng vọng của ngươi, không tính toán sự vô lễ của ngươi. Được, vậy ta sẽ tiễn ngươi lên đường. Ngươi là ai? Lại dám ngăn ta? Thiên sư phủ Long Hổ Sơn. Trần Diên. Tiên sư Trần Diên. Vậy mà lại là người của Thiên sư phủ. Thiên sư phủ lại còn đứng trên thế tục, là thánh địa tu luyện. Từng xuất hiện rất nhiều lục địa thần tiên, chỉ là họ chưa bao giờ quan tâm đến thế sự.
Sao lần này đột nhiên lại đến Giang Thành rồi? Trận Diên của Thiên Sư Phủ bái kiến Tiên Vương. Cái gì? Hắn là Tiên Vương? Tiên Vương là gì? Rất lợi hại sao? Tiên Vương đương nhiên là chí cao vô thượng. Tiên sư lại bái kiến Trương Hạo Thiên. Chẳng lẽ Trương Hạo Thiên là Tiên Vương? Không thể nào. Hắn làm sao có thể là Tiên Vương chí cao vô thượng? Tiên Vương chính là vương của tiên giới. 3.000 năm trước vì cứu nhân gian, ngài ấy đã đại chiến với tâm ma cho nên mới đọa vào luân hồi. Hơn nữa, Thiên Sư Phủ Long Hổ Sơn, Thục Sơn Tiên Kiếm Phái cùng Bồng Lai Thất Thập Nhị Động Thiên đều là đạo thống do Tiên Vương lưu lại. 3 triệu chư thần khắp trời khi gặp vương đều phải cúi đầu. Đây chính là uy nghiêm của Tiên Vương. Nhưng tên rác rưởi này, nhìn cái bộ dạng của hắn làm gì có chút nào phong thái của Tiên Vương chứ? Tiên sư, ngài có nhầm lẫn gì không? Ngươi đang nghi ngờ nhãn quang của ta? Không dám. Chỉ là có phải có chút hiểu lầm không? Dù sao Tiên Vương đại nhân đã mấy ngàn năm không xuất thế rồi. Ta nói hắn phải thì là hắn phải. Tâm ma đại kiếp sắp đến, 3 vị tổ sư sắp xuất quan, tổ chức đại hội tầm tiên. Trận Diên khẩn cầu Tiên Vương trở về Thiên Sư Phủ, chủ trì đại cục. Đến đây, tên nhóc thối, người đã nghĩ kỹ chưa? Một quyền này của ta xuống, người có thể sẽ mất mạng đấy. Có gì ngôn gì muốn nói không? Ít nói nhảm đi, ra tay đi. Được, vậy ta sẽ tiễn người lên đường. Yếu quá. Một quyền này của ta xuống, đánh mất mạng cả một con trâu. Hắn vậy mà không sao. Trời ơi, thực lực của hắn rốt cuộc đáng sợ đến mức nào? Hoa Ti trưởng, cú đấm lúc trước đã đánh xong rồi, bây giờ đến lượt tôi. Cái gì? Cái đầu ngu si này, cậu còn được đằng chân lên đằng đầu hả? Hoa ca tha cho cậu một lần, cậu còn ra vẻ hả? Với cái công phu mèo cào của cậu, cậu lấy mạng gà còn không xong nữa là? Được. Nào, cậu đấm một cú vào người Hoa ca đi. Chỉ cần Hoa ca nhíu mày một cái thôi, hắn ta sẽ theo họ cậu. Hoa ca, người này tôi nhìn không vừa mắt, cứ để hắn đấm một cú đi. Tôi trên tinh thần ủng hộ anh. Đến đây, Hoa ca, mời. Không phải. Sợ rồi. Thắt lưng đeo con chuột mất mạng, giả làm thợ săn, rốt cuộc vẫn không dám đụng vào Hoa ca của tôi một cái nhỉ. Bây giờ lập tức dập đầu xin lỗi. Hoa ca của tôi có lẽ còn có thể tha cho cậu một lần, đúng không? Hoa ca, đúng là lợi hại. Bây giờ cậu lập tức dập đầu nhận tội, sẽ cho cậu rời đi. Anh hỏi hắn ta xem, tôi quỳ hắn thì hắn có dám nhận không? Nực cười. Chỉ cần Hoa ca của tôi thật sự muốn, một ngón tay cũng có thể lấy mạng cậu, đúng không Hoa ca? Hoa ca, sắc mặt anh không tốt, muốn đi vệ sinh sao? Hoa Ti trưởng quả nhiên là người có khí phách. Đã đắc tội rồi, xin cáo từ. Ai cho phép? Hoa ca, sao lại để bọn họ đi chứ? Anh Hoa, tôi không sao. Chúng ta đã đánh giá thấp thằng nhóc đó rồi, hắn ta quả thực có bản lĩnh. Cái gì? Hoa Ti trưởng cảnh giới chiến vương lại bị thằng nhóc đó đánh bại rồi sao? Nhưng rõ ràng Trương Hạo Thiên chỉ là một tên phế vật, làm sao hắn ta có bản lĩnh lớn như vậy được? Hắn có bản lĩnh hay không? Anh cứ thế nhận thua sao? Vậy thì mặt mũi của Chiến Thần Điện để đâu đây? Tầm tiên hội sắp diễn ra, cậu lập tức đến Thiên Sư Phủ tìm Sở Thánh Tử Vô Trung. Hắn ta mà biết có người muốn tranh giành với hắn vị trí tiên vương chuyển thế, hắn ta nhất định sẽ ra tay tiêu diệt tên rác rưởi đó. Đến lúc đó, Hạ tiểu thư chẳng phải vẫn là vật trong túi cậu sao? Hay lắm, một chiêu mượn đao lấy mạng người. Anh Hoa, vẫn là anh có chủ ý. Anh đi cùng tôi đi, chúng tôi không thể thiếu anh được. Không, lần này cậu tự đi đi, tôi cần dưỡng thương, nghỉ ngơi một chút. Vậy được rồi, anh cứ ở lại nghỉ ngơi thật tốt vài ngày đi, tôi đi trước đây. Chúng ta cũng qua đó đi. Anh họ, đợi em với. Tôi mới không muốn gặp lại tên quái vật đó nữa đâu. Lý Tiên Sư, tôi là con trai của đại hạ chiến thần, tuấn kiệt số 1 đại hạ, Lý Ngọc Trân, bạn của Sở Thánh Tử. Hôm nay xin được chiếu cố nhiều hơn. Đã là bạn của Sở Thánh Tử thì là bạn của Lý Ngọc Trân tôi. Cậu yên tâm, chỉ cần có tôi ở đây, tuyệt đối sẽ không để đám phế vật Trần Diên đó bước nửa bước vào đây. Vậy thì đa tạ Lý Tiên Sư. Gì? Đã nói rồi, lát nữa chúng ta sẽ được gặp 3 vị tổ sư rồi.
Chủ thiếu, phải nói là ngài lợi hại thật đấy. Thế mà lại có thể có mối quan hệ với Sở Thánh Tử và Lý Tiên Sư. Địa vị của Sở Thánh Tử vốn dĩ là cao rồi. Nhưng mà tôi cũng không kém, đương nhiên cũng có thể kết giao được. Đương nhiên, ngài là con trai của chiến thần, đại diện cho chiến thần điện cơ mà. Cho dù là thiên sư phủ, cũng phải nể mặt. Mẹ, bây giờ Hạo Thiên cũng là khách quý của thiên sư phủ rồi. Cho dù không có Chu thiếu, chúng ta cũng có thể vào núi triều bái. Câm miệng, con biết cái gì? Hắn chỉ là một kẻ ác gạch thối tha, sao có thể là vị tiên vương cao cao tại thượng đó được? Nhất định là Trần Diên đã nhầm rồi. Đúng vậy, đợi đến khi ba vị lục địa thần tiên xuất quan, lời nói dối sẽ tự sụp đổ. Đến lúc đó, hắn sẽ trở thành trò cười cho thiên hạ. Chỉ cần gặp được ba vị tổ sư, nhận được sự công nhận của họ, chúng ta sẽ nhận được sự ủng hộ của tất cả các tiên môn, cùng nhau đối kháng tâm ma. Được, vậy ta sẽ cùng ngươi gặp gỡ tổ sư của Long Hổ Sơn này. Sư tỷ, Thường Hạo, sư tỷ, tỷ đến đúng lúc lắm. Sư tỷ phải làm chủ cho đệ đấy. Là hắn quả nhiên cũng đến rồi. Lý Ngọc Trân, cái con tiện nhân này, cô ta không cho đệ tham gia hội tầm tiên. Lý Ngọc Trân, ngươi dựa vào cái gì mà không cho người của chúng ta tham gia hội tầm tiên? Ta thắc mắc tên phế vật này từ đâu tới, hóa ra là người của đạo Trân. Lý tiên sư quả không hổ danh là kiệt xuất của mạch đạo Su, vừa xinh đẹp lại có thực lực. Cô ta và Trần Diên tranh giành vị trí thánh nữ đã lâu rồi, luôn có mâu thuẫn. Hôm nay có trò hay để xem rồi. Lý Ngọc Trân, cho ta một lời giải thích hợp lý đi. Chỉ dựa vào việc ta là đệ tử bế quan cuối cùng của Thượng Thanh Tổ sư, lý do này người có hài lòng không? Cái gì? Đúng vậy, trong khoảng thời gian ngươi rời khỏi Thiên Sư Phủ, ta đã bái nhập dưới trướng Thượng Thanh Tổ sư rồi. Muốn tham gia hội tầm tiên rất đơn giản, chỉ cần lĩnh ngộ được thiên vi vô tự do tiên vương để lại, mới có thể bước lên thiên giai, để chiêm ngưỡng phong thái của ba vị lão tổ sư. Lý Ngọc Trân, ngươi quá bá đạo rồi. Theo lời ngươi nói, chẳng phải mọi người đều không được gặp mặt ba vị tổ sư sao? Vậy thì đã sao? Tổ sư đã dự ngôn, đại kiếp sắp đến, tâm ma cũng sắp tái xuất thế gian. Nếu để chúng trà trộn vào sơn môn, e rằng sẽ gây ra đại họa. Ta cũng chỉ là vì nghĩ cho Thiên Sư Phủ thôi. Hay là nói các ngươi đạo Trân nhất mạch đều là phế vật, ngay cả một chữ cũng không lĩnh ngộ ra được? Nếu là như vậy, ta thấy các ngươi tốt nhất đừng tu luyện nữa, giải tán tại chỗ, về nhà trồng khoai lang đi. Lý Ngọc Trân, ngươi ức hiếp người quá đáng. Muốn phân cao thấp? Được, nếu ngươi thua thì phải thừa nhận ta Lý Ngọc Trân mới là Long Hổ Sơn thánh nữ số 1. Được rồi, giao cho ta đi. Chẳng qua chỉ là một tấm bia không chữ, ngay cả tiểu đệ tử kém nhất của đạo Trân nhất mạch chúng ta cũng có thể phá giải. Ngươi lên đi, Trương Hạo Thiên, đừng làm loạn. Vừa nãy ta đã thử rồi, tấm thiên bi vô tự này là do tiên vương để lại, bên trong là ghi chép tiên pháp. Năm đó sư tổ chúng ta chính là ở bên trong đó lĩnh ngộ được truyền thừa, cho nên mới sáng lập Long Hổ Sơn. Một vài vế nhỏ như ta làm sao có thể lĩnh ngộ ra thứ gì được chứ? Không sao đâu, đó chỉ là một tấm bia rách nát mà thôi. Có lẽ là năm đó ta ở tiên giới tiện tay ném xuống, không ngờ lại có người coi như bảo bối. Thật đáng cười. Lớn mật, chỉ ngươi cũng xứng nghi ngờ thánh vật của bổn môn, muốn tìm mất mạng. Ta có thể tiễn ngươi một đoạn. Tiên vương đại nhân, ngài lui lại, đây là ân oán cá nhân giữa ta và nàng ta. Có ta ở đây thì không có ân oán cá nhân nào cả. Đi đi. The film was translated and narrated by M Media. Sao vậy? Mất mặt một lần chưa đủ sao? Còn muốn thêm lần nữa? Trương Hạo Thiên, ông nội nhà ngươi, nhìn kìa. Có chữ rồi. Thật sự có chữ rồi. Ta đã nói rồi mà, lão tử mới không phải đồ ngu. Vừa nãy rõ ràng không có chữ mà. Chuyện gì vậy? Gian lận rồi. Ngươi mới gian lận. Ngươi, cả nhà ngươi đều gian lận. Ta, đậu phộng. Lão tử đột nhiên linh cảm tuôn trào như thác lũ, nên đã ngộ ra đạo. Không được sao? Được rồi, lần này ngươi còn có gì để nói nữa không? Ngay cả đệ tử kém nhất của đạo Trân nhất mạch chúng ta cũng có thể lĩnh ngộ ra đạo lý trong đó, huống chi là những người khác. Không thể nào.
Hắn vừa nãy rõ ràng đã thất bại rồi, làm sao có thể ngộ đạo nhanh như vậy? Bên trong này nhất định có vấn đề. Hạo Thiên, cô ta phỉ báng ta kìa. Ta thấy ngươi chính là ghen tị với ta, thèm thân thể của ta rồi. Ta khinh. Ngươi không tự tè ra mà soi gương đi. Ta ghen tị với ngươi. Kiếp sau đi. Mọi người nghe rõ chưa? Cô ta sẵn sàng hy sinh tính mạng vì tôi. Đừng mê mẩn anh đây quá. Anh đây chỉ là một truyền thuyết. Ngươi tìm mất mạng. Ngươi không có được ta nên muốn hủy diệt ta phải không? Ngươi biến thái thật đấy. Ta thật yêu ngươi có bản lĩnh thì ra đây, trốn sau lưng người khác. Ngươi tính là nam nhân gì? Đủ rồi đó Lý Ngọc Trân. Đệ tử của đạo Trân chúng ta đã chứng minh rồi, hắn không phải phế vật. Chó ngoan không cản đường. Ngươi tránh ra cho ta. Có bản lĩnh thì đánh bại ta, bằng không đừng hòng đi qua đây. Đánh thì đánh, sợ ngươi chắc. Trần Diên, ngươi bây giờ vẫn chưa phải đối thủ của ta. Lại lần nữa. Được, chiêu tiếp theo sẽ tiến ngươi về Tây Thiên. Sao có thể? Trước mặt tiên vương, ai dám cản rỡ? Sở Vô Trung, tự xưng tiên vương. Người khẩu khí thật lớn, là thánh tử Sở Vô Trung của Long Hổ Sơn. Đã đợi lâu như vậy, cuối cùng cũng đến rồi. Bái kiến thánh tử. Hắn lại là ai? Sở Vô Trung, được xưng là Long Hổ Sơn thiên tài số 1000 năm qua. Là thiên tài thì sao chứ? Dù sao chúng ta cũng đã lĩnh ngộ được bia văn rồi, có thể đi vào rồi. Chỉ một chữ còn con mà đã muốn gặp Tam Đại Tổ Sư. Trên đời này làm gì có chuyện tốt như vậy? Vậy nói như thế tức là ngươi rất lợi hại rồi. Vậy sao ngươi không đến thử xem sao? Mở to mắt ngươi ra, nhìn cho kỹ đây. Nhiều chữ như vậy sắp thành một bài thơ rồi. Đó là đương nhiên. Thiên phú của Sở thánh tử vạn dặm mới có một. Chỉ là thiên bi vô tự còn con, đối với hắn mà nói không tính là gì. Ngươi thấy chưa? Thiên phú của ta ngươi chỉ xứng ngưỡng vọng. Ta mới là người được chúng sinh quy phục, thiên mạnh chi tử. Sở sư huynh, ngươi thật tuyệt vời. Ngươi là thiên mạnh chi tử. Trương Hạo Thiên mới là tiên vương chuyển thế. Ngươi ở đây nói bậy bạ gì đó? Hắn là tiên vương chuyển thế. Chứng minh cho ta xem. Ngươi đừng được voi đòi tiên. Không phải chứ? Đường đường là tiên vương chuyển thế, lại không thể kích hoạt được một tấm bia đá hay sao? Ngươi chỉ là một tấm bia đá rách nát mà thôi. Để ta. Tiên vương đại nhân, ngài có chắc chắn không? Có nhiều người nhìn ngài như vậy. Đến lúc đó nếu thất bại, yên tâm đi. Hạo Thiên, chỉ có một chữ thôi. Người có chút tư chất đều có thể lĩnh ngộ ra một chữ. Đến cả tên phế vật kia còn ra một chữ kia. Ta nói cho người biết, người còn tự xưng tiên vương chuyển thế. Với trình độ của ngươi thế này, có biết xấu hổ không hả? Sư tỷ, mau nhìn, có biến hóa rồi. Tình huống gì vậy? Sao chữ này còn biến đổi thế? Ta cũng là lần đầu tiên gặp phải tình huống này. Dù biến đổi thế nào đi nữa cũng chỉ có một chữ, cuối cùng cũng không thể chống lại ta.
Mau nhìn, lại có biến hóa rồi. Thiên, địa, huyền, chẳng lẽ chữ tiếp theo là hoàng sao? Người đang chép kinh thư hả? Im đi. Người không nói gì, không ai nghĩ người công đâu. Cái mà thánh tử lĩnh ngộ ra là cả một bài thơ đó. Hắn mới là người được thiên mệnh lựa chọn, là tiên vương truyền thế. Đúng vậy, người muốn mất mạng nên đi khiêu khích thánh tử, cũng đừng liên lụy đến Hạ gia chúng ta. Trương Hạo Thiên, nếu người chỉ có chút bản lĩnh này thì sớm cút xuống núi đi. Người không xứng đứng ở đó. Gấp cái gì chứ? Nhìn tiếp đi. Thiên địa huyền hoàng, đây đã là chữ thứ 4 rồi. Ta nghe nói tất cả những người tham ngộ, những chữ mà họ lĩnh ngộ ra đều không có quy luật gì cả. Tại sao hắn lại có thể lĩnh ngộ ra quy luật? Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Hạo Thiên, cố lên, tôi tin anh có thể làm được. Ngươi đừng đắc ý quá sớm. Thiên địa huyền hoàng chẳng qua chỉ có 4 chữ. Nếu như thế này mà coi là tiên vương chuyển thế, vậy ta Sở Vô Trung chẳng phải là đã vượt trên tiên vương rồi sao? Sở Vô Trung, ngươi đừng được voi đòi tiên. 4 chữ đã được coi là thiên tư siêu phàm rồi. Hắn có tư cách tham gia tầm tiên hội chỉ dựa vào 2 chữ tiên vương, đại diện cho truyền thừa của Thiên Sư Phủ. Nếu hắn ngay cả ta cũng không bằng, vậy thì tính là tiên vương cái quái gì chứ? Sở Thánh Tử nói đúng, chúng tôi đều ủng hộ Sở Thánh Tử. Các người quá đáng lắm rồi. Trần Diên, dân ý tức là thiên ý. Ngươi đây là muốn đối nghịch với trời sao? Tiên vương đại nhân, ngài còn chịu đựng được không? Không sao. Vậy thì các ngươi hãy mở mắt ra, nhìn cho kỹ đi. Sư tỷ, đây là Độn Giáp Thiên Thư. Trương Hạo Thiên đã được Thiên Thư nhận chủ, vậy có nghĩa là hắn mới là người được thiên mệnh lựa chọn, tiên vương chuyển thế. Bây giờ xem còn ai dám không phục. Ta không phục. Hắn có được Độn Giáp Thiên Thư cũng không thể nói lên hắn chính là tiên vương chuyển thế. Năm đó Trương Thiên Sư cũng lĩnh ngộ ra Độn Giáp Thiên Thư mới khai sáng ra Thiên Sư Phủ. Chẳng lẽ điều đó nói lên Trương Thiên Sư cũng là tiên vương sao? Sở Vô Trung, ngươi đừng được nước lấn tới. Dù sao chúng ta đã được Thiên Bi công nhận, có thể tham gia tầm tiên hội, diện kiến 3 vị tổ sư. Tiên vương đại nhân, chúng ta đi thôi. Khoan đã. Tiên vương đại nhân, tình hình bây giờ, nếu ta cứ bỏ đi như vậy, e rằng cả đời sẽ bị người ta chỉ trích sau lưng và khinh thường mất. Tiên vương đại nhân, ngài sẽ không phải là muốn thăm ngộ ngay tại chỗ đấy chứ? Độn Giáp Thiên Thư vừa là bí tịch chí cao, độ khó tu luyện cũng là cao nhất, ngươi lại dám thăm ngộ ngay tại chỗ, ngươi thật sự không sợ mất mặt? Trương Hạo Thiên, ngươi quá ngông cuồng rồi. Ngươi thật sự nghĩ mình là tiên vương chuyên quyền vạn cổ sao? Phải hay không phải, ngươi sẽ sớm biết thôi. Khí tức trên người tiên vương đại nhân đang không ngừng mạnh lên. Lẽ nào hắn thật sự là tiên vương? Không thể nào, vương không thể bị sỉ nhục. Nếu hắn thật sự là tiên vương, vừa nãy chúng ta bất kính với hắn, tứ đại thiên quân đã sớm xóa sổ chúng ta rồi. Ngươi đủ rồi. Điều đó chứng tỏ sự khoan dung của tiên vương đại nhân, không chấp nhận sự cuồng vọng của phàm nhân các ngươi. Hắn có phải tiên vương hay không, ngươi nói không tính. Chỉ có 3 vị tổ sư mới có thể kết luận. Đợi 3 vị tổ sư xuất quan, lời nói dối của hắn sẽ tự sụp đổ. Bây giờ ta đã hiểu thấu Độn Giáp Thiên Thư. Ngươi còn có thể làm gì ta? Cái gì Độn Giáp Thiên Thư? Ta nói cho các ngươi biết, các ngươi đều bị lừa rồi. Hắn chẳng qua chỉ là một tên lừa đảo biết làm trò ảo thuật. Nếu ngươi thật sự có bản lĩnh, sao ta lại lao vào vòng tay của Tôn thiếu gia chứ? Nói đúng lắm. Nếu ngươi là tiên vương, thế chẳng phải ta đã cắm sừng tiên vương rồi sao? Nghĩ thôi đã thấy kích thích. Ghét quá đi, Tôn thiếu gia. Hắn chẳng qua chỉ là một tên khuôn gạch thối tha, sao có thể là tiên vương chí cao vô thượng kia chứ?
Các người dám bất kính với tiên vương, loại phụ nữ tầm thường như ngươi. Rời bỏ Hạo Thiên là lựa chọn sai lầm nhất mà ngươi đã làm. Bởi vì ngươi đã mất đi một cơ hội bám víu quyền quý, vinh hoa phú quý. Dám mắng ta? Ngươi làm gì vậy? Cô ấy là người mà Chu thiếu gia để mắt tới. Ngươi đánh cô ấy rồi. Ta biết ăn nói sao với Chu thiếu gia đây. Đây là người đàn ông mà ngươi để mắt tới sao? Thật đáng nể. Hạo Thiên rời xa loại người này là một lựa chọn rất sáng suốt. Đó là đương nhiên. Đợi chuyện bên này xong xuôi, cô cũng nên thực hiện lời hứa rồi chứ. Đã là lúc nào rồi? Anh vẫn còn nói chuyện này. Tôi cũng phải suy nghĩ cho đại sự cả đời sau này của mình chứ. Sở Vô Trung, bây giờ chúng ta đều là châu chấu trên cùng một sợi dây. Hôm nay Trương Hạo Thiên này nhất định phải mất mạng. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay loại bỏ Trương Hạo Thiên, Chiến Thần Điện chúng ta sẽ toàn lực ủng hộ ngươi trở thành trưởng môn kế nhiệm của Thiên Sư Phủ. Trương Hạo Thiên lĩnh ngộ độn giáp thiên thư là đương nhiên không thể chối cãi, là tiên vương chuyển thế, còn không mau quỳ lại. Bái kiến tiên vương. Quỳ cái gì? Không được quỳ. Nào, đứng dậy. Nếu ngươi thật sự là tiên vương, có dám cùng ta đánh một trận? Sở Vô Trung, ngươi điên rồi sao? Dám khiêu chiến tiên vương, không sợ trời giáng thần phạt sao? Tiên vương chuyển thế chỉ có thể là một mình ta, là đạo huyền thánh tử Sở Vô Trung ta. Nếu hắn ngay cả ta cũng không đánh lại, hắn dựa vào cái gì xưng là tiên vương chuyển thế? Trương Hạo Thiên, nếu ngươi thật sự là tiên vương chuyển thế, vậy ngươi nhất định rất lợi hại nhỉ? Nếu ngươi không dám đánh, vậy ngươi chính là kẻ lừa đảo, cầu danh hám lợi. Giả bộ cái gì? Trương Hạo Thiên, muốn chứng minh ngươi là tiên vương rất đơn giản, đánh với ta một trận. Nếu như ngươi thắng, ta liền thừa nhận ngươi là tiên vương chuyển thế. Hạo Thiên vừa mới thức tỉnh không bao lâu, Sở Vô Trung tu hành nhiều năm, đã đạt đến hóa cảnh. Trừ ba vị tổ sư, e rằng không ai có thể chế ngự được hắn. Ngươi vẫn chưa có tư cách khiêu chiến ta. Ngươi chán sống. Ba vị tổ sư có lệnh, truyền Trương Hạo Thiên, Sở Vô Trung vào Thiên Sư Phủ. Ba vị tổ sư đã xuất quan rồi. Không sai, ba vị lão tổ đã xuất quan, muốn tự mình phân biệt ai mới là tiên vương chuyển thế chân chính. Được, vậy ta sẽ đi cùng các ngươi một chuyến, cũng xem ba vị tổ sư này có bản lĩnh gì. Thiên Sư Phủ là trọng địa môn phái, người không phận sự không được vào. Hạo Thiên, không sao, đợi anh trở về sẽ cưới em. Em đợi anh. Được. Bái kiến ba vị lão tổ. Trương Hạo Thiên, gặp ba vị lão tổ, ngươi vì sao còn chưa quỳ xuống hành lễ? Ta chính là tiên vương, há có thể quỳ lại hậu bối đời sau? To gan, hiện tại ba vị lão tổ vẫn chưa công nhận ngươi, ngươi sao dám tự xưng mình là tiên vương chuyển thế? Trương Hạo Thiên tay cầm tiên khí, lĩnh ngộ độn giáp thiên thư, nhìn khắp thiên hạ, ai có thể làm được điểm này? Trừ hắn ra, còn ai xứng đáng với hai chữ tiên vương? Hắn có phải tiên vương hay không, ngươi nói không tính, ba vị lão tổ nói mới tính. Lễ nghi rườm rà thì không cần. Thiên Thanh lão tổ, Trương Hạo Thiên, Sở Vô Trung, hai người các ngươi tiến lên đây. Đây là tượng thân của Trương Thiên Sư, sáng lập ra Thiên Sư Phủ. Nếu có thể nhận được sự công nhận của ngài, thì chính là tiên vương chuyển thế. Được, đệ tử xin đi trước. Tượng Thiên Sư sáng rồi. Ba vị tổ sư, chẳng lẽ hắn chính là tiên vương chuyển thế thật sự? Sao có thể? Chẳng lẽ nói chúng ta đều nhầm rồi? Sở Vô Trung mới là tiên vương chuyển thế thật sự. Ta đã nói rồi mà, thánh tử Vô Trung có tư chất tiên vương, đường tiên tận cùng ai là đỉnh. Một thấy Vô Trung đạo thành không? Trương Hạo Thiên, người của ngươi
ta nhất định phải có được. Đến lượt ngươi. Sao thế? Lời nói dối bị vạch trần, không giả vờ được nữa rồi. Trương Thiên Sư nhỏ nhoi, không chịu nổi một lạy này của ta đâu. Trương Hạo Thiên, ta thấy ngươi quả thật điên rồi. Vừa nãy không bái ba vị lão tổ. Lão tổ khoan dung, không so đo với ngươi. Bây giờ ngươi không những không biết hối cải, còn dám bất kính với Trương Thiên Sư. Ngươi có biết Trương Thiên Sư là nhân vật vĩ đại đến nhường nào? Trương Thiên Sư đã khai sáng Thiên Sư Phủ, giáng yêu trừ ma, bảo vệ chúng sinh, công đức lưu truyền ngàn đời. Bây giờ ngươi dám đối với Trương Thiên Sư bất kính, ngươi quả thật là đại nghịch bất đạo. Lão Phu cả đời khiêm tốn, cũng thật sự không thể nhịn được nữa rồi. Người đâu? Đem tên cuồng đồ to gan này đuổi ra khỏi Long Hổ Sơn cho ta. Ba vị tổ sư khẩn cầu cho hắn thêm một cơ hội nữa. Được, cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Tiến lên khấu đầu, nếu dám không làm, lấy mạng. Tiên Vương đại nhân, bất kể ngài có phải Tiên Vương chuyển thế hay không, vẫn nên lùi một bước đi, nếu không thật sự sẽ mất mạng đấy. Được rồi, nhìn thấy ngươi đối với ta tốt như vậy, ta coi như trả lại ngươi một ân tình. Chỉ lấy một nén hương, trong lòng ngươi vẫn là bất kính với Trương Thiên Sư. Một nén hương đã là cực hạn rồi. Nếu nhiều hơn nữa, Trương Thiên Sư này e rằng sẽ thân tử đạo tiêu mất. Cái này, tượng Thiên Sư này chảy máu rồi. Thiên Sư khóc ra máu rồi. Thái Thanh lão tổ, đây là, chẳng lẽ Thượng Thanh lão tổ thật sự đã chọc giận trời xanh mới khiến tượng Thiên Sư chảy ra huyết lệ? Ta đã nói rồi, một nén hương chính là cực hạn. Nếu bái lên 3 nén hương, Trương Thiên Sư trong miệng các ngươi giờ phút này e rằng đã tan thành cho bụi rồi. Chẳng lẽ hắn thật sự là Tiên Vương chuyển thế? Sở Vô Trung, Trương Hạo Thiên đã được 3 vị tổ sư và Trương Thiên Sư công nhận, còn không quỳ bái. Ai nói hắn nhất định chính là Tiên Vương chuyển thế? Thiên Sư khóc ra máu, ta thấy hắn nhất định chính là Tâm Ma chuyển thế. 3 vị lão tổ, Thiên Sư khóc ra máu, tuyệt đối không phải điểm lành, càng giống như tai họa. 3 vị lão tổ, đệ tử Sở Vô Trung kính xin 3 vị lão tổ ra tay hàng yêu phục ma, lấy mạng họa hoạn này để tránh tâm ma loạn thế. Chuyện này Thánh tử nói cũng không phải hoàn toàn vô lý. Dị tượng như thế này chưa từng nghe thấy. Cho dù chúng ta là lục địa thần tiên cũng khó phân biệt. Thế này phải làm sao đây? Lão tổ, đại kiếp tâm ma sắp đến, kẻ địch ở ngay trước mắt, thả lấy mạng nhầm còn hơn bỏ sót. Nếu không trừ bỏ, sinh linh đồ thán, đến lúc đó Thiên Sư Phủ chúng ta sẽ trở thành tội nhân thiên cổ. Nếu 3 vị lão tổ không thể quyết đoán, vậy ta có một cách. Chu Tiên Kiếm, ta có phải tâm ma hay không? Thử một lần là biết ngay. Trương Hạo Thiên, đây là Chu Tiên Kiếm do Tiên Vương để lại đó. Ngoại trừ Tiên Vương, bất kỳ sinh linh nào chỉ cần bước vào phạm vi của Chu Tiên Kiếm sẽ bị kiếm khí nghiền nát. Nếu ta thật sự là tâm ma, vậy cứ để ta bị kiếm khí này nghiền nát đi, chẳng phải tốt hơn sao? Nếu hắn thật sự là tâm ma, cho dù 3 người chúng ta liên thủ cũng chưa chắc là đối thủ của hắn. Đúng vậy, nếu hắn muốn mất mạng, vậy cứ để hắn thử xem sao. Nếu ngươi một lòng cầu mất mạng, lão tổ này đồng ý. Thiên giai này tổng cộng có 99 tầng, chỉ có vượt qua thiên giai mới có thể chạm vào Chu Tiên Kiếm. 3 vị lão tổ chỉ mới bước 9 bước đã không thể chống cự nổi thiên uy của Chu Tiên Kiếm, mà suýt nữa hồn phi phách tán. Cái tên tâm ma còn con này cũng dám thách thức thần khí do Tiên Vương để lại. Ta thấy đúng là tự tìm đường mất mạng. Sao bây giờ biết sợ rồi? Muộn rồi. Ta nói cho ngươi biết, hàng giả vĩnh viễn là hàng giả. Ngươi có bay lên cành cây, ngươi cũng không biến thành phượng hoàng được. Chẳng phải ngươi nói ngươi là Tiên Vương chuyển thế sao? Chắc chắn người nhất định có thể bước lên thiên giai nhỉ? Huynh đệ, ta không phải coi thường ngươi, chỉ là đơn thuần muốn mở mang tầm mắt thôi. Được, vậy bổn Tiên Vương sẽ thành toàn cho ngươi. Đợi ta bước lên thiên giai, ta muốn ngươi quỳ xuống trước mặt ta, giống như một con cẩu, cầu xin mạng sống của chính mình. Sở sư huynh đã bước lên thiên giai rồi. Quả nhiên, hắn mới là Tiên Vương chuyển thế, được mọi người mong đợi.
Ngươi không phải nói ngươi là tiên vương sao? Sao mới đi được, vài bước đã không xong rồi. Ta vừa mới thức tỉnh, thực lực còn chưa khôi phục được bao nhiêu. Cái mặt ngươi còn dày hơn cả tường thành. Ta xem như đã được chứng kiến rồi. Đừng có đứng đó mà chỉ biết nói suông. Ngươi giỏi thì ngươi đi thử xem. Đó là đương nhiên. Ta đương nhiên phải lấy lại thanh kiếm của mình. Nhìn cho kỹ đây. Sao có thể? Tên này lại có thể một hơi đi đến ngưỡng thứ 9. Nhiều năm trước, ba người chúng ta thiên phú tuyệt đỉnh, cũng chỉ đi đến ngưỡng thứ 9 mà thôi. Nếu hắn là tâm ma, tại sao không bị kiếm khí làm bị thương? Có lẽ là ta đã bước lên thiên giai trước, để lại tiên vương chi khí, tạm thời che đậy khí tức tâm ma, cho nên hắn mới có thể một mạch bước lên được 9 bước. Cũng không phải. Không còn một khả năng khác. Vậy chỉ còn lại một khả năng. Trương Hạo Thiên chính là tiên vương chuyển thế. Cái này, mau nhìn. Các người mau nhìn, hắn chính là tâm ma chuyển thế. Ta mới là tiên vương chí cao vô thượng, dưới Chu Tiên kiếm. Sao dung túng cho yêu ma tác loạn? Xem ra hắn chính là tâm ma chuyển thế. Tội của hắn đáng tru diệt. Tiên vương đại nhân, ngươi không sao chứ? Vết thương nhỏ thôi, không sao. Kỳ lạ, trên người ta sao lại còn sót lại khí tức tâm ma? Xem ra tâm ma đã chuyển thế, đang ẩn mình trong những người ta đã tiếp xúc qua. Trần Diên, hắn ta là tâm ma. Ngươi còn muốn tiếp tục cố chấp không tỉnh ngộ sao? Muốn cùng ta ma ngoại đạo cấu kết làm vậy sao? Chưa đến phút cuối cùng, còn chưa thể kết luận được. Chu Tiên kiếm chỉ làm hắn bị thương, chứ không lấy mạng được hắn. Ngươi đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Vậy ta nói cho ngươi biết, Trương Hạo Thiên vừa mất mạng, ta chính là tiên vương chuyển thế duy nhất. Đến lúc đó, ta sẽ từng món lột sạch quần áo của ngươi, sau đó bắt ngươi làm ấm giường cho ta. Ngươi, Sở Vô Trung, ngươi hãy nhìn cho kỹ vào. Trương Hạo Thiên, hy vọng ta không tin lầm người. Người nhất định phải thành công. Hắn thật sự đã vượt qua 99 tầng thiên giai. Từ xưa đến nay, hắn là người đầu tiên ở gần Chu Tiên kiếm đến như vậy. Bước cuối cùng rồi, bước quan trọng nhất, có thể rút được Chu Tiên kiếm hay không, chính là ở khoảnh khắc này. Điều này không thể nào. Chư vị, hãy nghe tiếng rồng ngâm. Ba ngàn năm rồi, cuối cùng cũng có người rút được Chu Tiên kiếm. Thiên sư phụ Thái Thanh, bái kiến tiên vương. Bái kiến tiên vương. Bái kiến tiên vương. Không thể nào, điều này không thể nào. Ngươi là tiên vương, vậy ta là cái gì? Ta là cái gì đây? Ta là cái gì đây hả? Thầy vương không bái, đại nghịch bất đạo. Uy thế tiên vương này, chỉ một ngón tay đơn giản là có thể đánh lui lục địa thần tiên. Tiên vương, đứa trẻ này đại nghịch bất đạo, nhiều lần cãi lại ngươi, ngươi vì sao còn muốn giữ hắn lại? Thôi đi, ngu thì hơi ngu thật, nhưng ít nhiều gì vẫn có chút thiên phú. Bổn vương tiếp tài, tha cho ngươi một mạng. Trương Hạo Thiên, ngươi dựa vào cái gì mà cho rằng ta sẽ khuất phục ngươi? Cứng đầu thế cơ đấy.
Vậy lấy mạng hắn đi, ngươi ra tay đi. Chờ chút. Tiên vương đại nhân, Tiên vương đại nhân, tiểu nhân cũng muốn vì Tiên vương đại nhân cống hiến chút sức mọn. Tiên vương đại nhân, nhận tiểu nhân làm tiểu đệ được không? Tiểu nhân xin dập đầu cho Tiên vương đại nhân trước. Nói về vô sỉ thì phải là ngươi. Được rồi, chuyện ở đây đã xong. Ta cũng phải xuống núi lấy vợ rồi. Chu Bách Xuyên, ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, Trương Hạo Thiên căn bản không phải tiên vương gì cả. Hắn bây giờ 89 phần 10 đã mất mạng ở Long Hổ Sơn rồi. Ta hỏi ngươi lại một lần nữa, gả hay không gả? Ta nói cho ngươi biết, ta cho dù có mất mạng, ta cũng không gả. Được, đưa vào. Mẹ. Vậy ta sẽ lấy mạng mẹ ngươi trước. Đừng. Con gái, mẹ không muốn mất mạng. Mẹ không muốn đâu. Ngươi đừng làm hại mẹ ta. Ta gả. Ta không nghe thấy. Ta gả. Xin hỏi chú rể, có đồng ý lấy cô dâu làm vợ không? Tôi đồng ý. Được. Được. Xin hỏi cô dâu, có đồng ý gả cho chú rể không? Hạo Thiên, anh sẽ đến chứ? Sao nhìn vẻ mặt cô dâu có vẻ không được vui lắm nhỉ? Vui sao được? Cái tên Chu Bách Xuyên đó nổi tiếng là kẻ ăn chơi trác táng. Nếu có lựa chọn, ai mà muốn gả cho hắn chứ? Thật đáng thương cho thiên chi kiêu nữ của Hạ gia cứ thế này mà bị hủy hoại. Lại giở trò này với tôi phải không? Đừng ép ta phải tát ngươi vào ngày vui nhất. Mau nói ngươi đồng ý đi, bằng không Hạ gia các ngươi chờ mất mạng đi. Xin hỏi cô dâu có đồng ý gả cho chú rể không? Cô ấy không đồng ý. Tôi nói thay cho cô ấy. Ngồi xuống. Hạo Thiên, anh đến rồi. Thằng nhóc này vậy mà không mất mạng ở Long Hổ Sơn. Không đúng, ở đây nguy hiểm. Nghe rõ chưa? Mau cút đi, chỗ này không có chuyện gì của mày cả. Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Mày coi đây là chỗ nào hả? Thằng nhóc, hôm nay tao sẽ phế chân mày, treo ở bên ngoài khách sạn cho tất cả mọi người cùng nhìn cái kết của kẻ đắc tội với Chu Bách Xuyên tao. Chu thiếu, tôi đồng ý gả cho anh. Anh ấy không hiểu gì cả. Anh cho anh ấy đi được không? Trương Hạo Thiên, anh mau đi đi, anh mau lên. Muốn đi sao? Được thôi. Vậy thì mày bảo nó quỳ xuống đi, dập đầu xin lỗi tao, rồi gọi tao một tiếng ông nội. Chuyện trước đây tao có thể bỏ qua hết. Bảo tôi dập đầu xin lỗi anh. E rằng anh chê mất mạng không đủ muộn. Mày cũng không tự tè ra mà soi gương đi. Bây giờ mày chính là con chuột chạy qua đường, ai cũng muốn đánh. Mày còn mặt mũi ở đây nói năng bừa bãi. Tao nói cho mày biết, Chu thiếu cho mày cơ hội sống. Mày đừng có không biết điều. Mày chán sống, cút ra ngoài mà mất mạng đi. Đừng cản trở Ngữ Băng nhà tao phất lên như diều gặp gió. Tôi rất tò mò, trong mắt bà rốt cuộc thế nào mới được coi là phất lên như diều gặp gió. Lễ mừng của Phủ Thiên Sư đã đến. The film was translated and narrated by M Media. Không nhìn nhầm đấy chứ, đó là Thiên Niên Đế Sâm đấy. Còn có Vạn Niên Băng Tầm, Huyết Bồ Đề, Âm Dương Đào Mộc Kiếm. Cái này mỗi thứ đều đáng giá liên thành. Không hổ danh là Phủ Thiên Sư, ra tay thật hào phóng. Thấy chưa? Đây chính là quyền thế. Đây gọi là phất lên như diều gặp gió. Biết Chu thiếu kết hôn với Ngữ Băng nhà chúng tôi, Phủ Thiên Sư đã gửi đến nhiều lễ vật xa hoa như vậy. Mỗi thứ này đều đủ mua mấy chục cái mạng của mày. Rồi nhìn lại bản thân mày xem, từ trên xuống dưới không gom nổi một vạn tệ. Với điều kiện của mày, sao mà so được với Chu thiếu nhà người ta? Mẹ, sao mẹ lại nói Hạo Thiên như vậy? Sao bà dám khẳng định món quà này chính là Phủ Thiên Sư tặng cho nhà họ Chu? Còn phải nói sao Chu thiếu kết hôn còn gửi cho Phủ Thiên Sư thiệp mời đấy. Với quan hệ của Chu thiếu và Sở Thánh Tử, món quà này không phải tặng cho Chu thiếu, lẽ nào là tặng cho mày? Đúng vậy, món quà này là tôi bảo Phủ Thiên Sư gửi đến, là lễ vật đính hôn cho Ngữ Băng. Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Hắn nói món quà này là Phủ Thiên Sư gửi cho hắn,
Hắn là cái thá gì chứ? Phụ thiên sư, mắc gì phải cho hắn mặt mũi như vậy? Tôi thấy chỉ là khoác lác thôi. Chỉ dựa vào mày thôi cũng xứng đáng để được thiên sư phụ tặng lễ cho mày. Bây giờ mày còn sống mà xuống núi được, đã là mồ mả tổ tiên bốc khói xanh rồi, còn mặt mũi ở đây vành vào khoác lác nữa. Nếu tao là mày, sẽ tìm một xó xỉnh nào đó trên núi sống tạm bợ qua ngày, thế mà còn dám tìm đến đây. Thật sự trên mạng mình dài. Đúng vậy, nếu mày có thể kiếm được thứ tốt như vậy, lão nương đây xách giày cho mày cũng được. Đáng tiếc mày không có bản lĩnh đó. Mày chỉ là một tên rác rưởi bị vạn người khinh bỉ. Bộ mặt của mấy người thật sự là xấu xí. Tôi rất mong chờ lát nữa các người sau khi biết sự thật sẽ có biểu cảm hối hận đặc sắc cỡ nào. Chúng tôi có hối hận hay không thì không biết, nhưng nếu mày không đi ngay, e rằng sẽ vĩnh viễn không thể bước ra khỏi cánh cửa này nữa. Anh đi đi, em đã đồng ý gả cho chú thiếu rồi. Anh đừng làm phiền cuộc sống của em nữa. Tao cho nó đi chưa? Tôi vốn dĩ không định đi. Thằng oát mày thích giả vờ lắm đúng không? Được thôi, tao cho mày giả vờ cho đủ. Tao nói cho mày biết, Sở Thánh Tử sắp đến rồi. Có bản lĩnh thì mày cứ ở lại đây. Được thôi. Tôi sẽ đợi ở đây. Thằng nhóc này ngông cuồng đến mức không giới hạn rồi. Rốt cuộc là la lịch thế nào? Tôi nghe nói hắn chỉ là một tên phụ hồ thối tha, chẳng có bối cảnh gì. Lần này có trò hay để xem rồi. Đi mau. Hạo Thiên, anh mau đi. Hôm nay tôi đến đây chính là để cưới em. Không phải em nói sao? Ai có thể cứu sống lão gia tử thì em sẽ lấy thân báo đáp. Không phải, đó chỉ là nhất thời xúc động thôi. Không tính đâu. Tôi mặc kệ, tôi coi là thật rồi. Anh sao lại như vậy? Anh mau đi đi. Tôi không đi. Con gái, hắn muốn mất mạng thì con đừng cản hắn chứ. Hạ gia chúng ta lại không nợ hắn gì cả. Ngược lại là hắn hết lần này đến lần khác liên lụy chúng ta. Bây giờ mày là người phụ nữ của chú Bách Xuyên tao. Tôi đừng có không biết điều với tao. Sở Thánh Tử đến. Sở Thánh Tử đến rồi. Thằng rác rưởi nhà mày, chờ mất mạng đi. Sao mày lại chắc chắn tao nhất định sẽ mất mạng ở đây? Phí lời. Sở Thánh Tử là người thế nào chứ? May mà lão nương đây nhìn rõ, sớm đã chia tay với mày rồi. Nếu không thì người bị liên lụy chính là tao rồi. Bảo bối, ánh mắt em đúng là tốt đấy. Sở Thánh Tử, ngày cuối cùng cũng đến rồi. Tên phế vật này ở đây dương ngoài diễu võ, hoàn toàn không coi thiên sư phủ ra gì cả. Chúng tôi không thể chịu nổi nữa rồi. Mày biết hắn là ai không? Ngay tại đây mà làm càn. Hắn chẳng phải là tâm ma chuyển thế sao? Nói bậy, hắn là tiên tâm ma ngay bên cạnh chúng ta. Lần xuống núi này địch tối ta sáng, thân phận không được bại lộ. Các người phải ghi nhớ, thuộc hạ tuân lệnh. Cho dù hắn là tâm ma chuyển thế, đó cũng là chuyện của thiên sư phủ chúng ta, không đến lượt ngươi ở đây lại nhảy. Sở Thánh Tử, hôm nay ta đến là để nói cho ngươi biết, cuộc hôn nhân này tranh thủ hủy bỏ sớm đi. Sở Thánh Tử, có phải là có hiểu lầm gì không? Hay là ta đã làm gì khiến ngươi không vui? Ngươi có thể nói mà. Không có. Vậy tại sao không cho ta kết hôn? Không có tại sao, chỉ dựa vào việc ta đại diện cho thiên sư phủ. Thiên sư phủ không cho ta kết hôn. Người đó, nếu không phục, hôm nay chúng ta tỉ thí một chút. Nếu hôm nay ngươi lễ vật tặng vượt qua ta, vậy hôm nay ta không nói gì nữa. Ta tỉ thí với ngươi. Ta, lễ vật thiên sư phủ tặng, đó là giá trên trời đấy. Mặc dù đều là thánh điện tu luyện, nhưng chiến thần điện xếp ở cuối, sánh sao bằng thiên sư phủ. Có thiên sư phủ can thiệp, cuộc hôn sự này e rằng không thành được rồi. Gì? Đây mới gọi là quyền thế. Đây mới gọi là thăng tiến như diều gặp gió. Chu thiếu, đây là ý gì? Thánh Tử, hôm nay là ngày đại hỷ của ta, nể mặt một chút đi. Ở chỗ ta, ngươi không có mặt mũi. Lời này sao nghe quen tai vậy? Sư tỷ, lỗi của ta, đừng để ý đến những chi tiết này mà. Coi như người biết điều. Tiểu muội Ngữ Băng, có thiên sư phủ chống lưng cho ngươi,
cuộc hôn nhân này, nếu ngươi không muốn, không ai có thể ép buộc ngươi. Thiên sư phủ, khẩu khí thật lớn. Lâm Sơ, đây chẳng phải là thánh tử của Trường Sinh Các. Lâm Sơ sao? Không ngờ Trường Sinh Các cũng đến. Ta đại diện cho Trường Sinh Các, vì đại hôn của Chu Thiếu và thọ thần của Chiến Thần xin dâng lên đại lễ. Ta không nhìn nhầm đấy chứ? Đây là vạn niên huyết bồ đề đấy. Còn có Thuần Dương Bảo Ngọc, Trần Long Chỉ Tinh, Thiên Mạnh Phượng Huyết. Những thứ này so với lễ vật thiên sư phủ tặng còn xa hoa hơn nhiều. Không hổ danh là trong 3 đại thánh địa tu luyện tồn tại thần bí cổ xưa nhất. Thiên sư phủ thật lợi hại, lại dám gây rối tại hôn lễ của con trai Chiến Thần. Thật sự cho rằng các ngươi có thể một tay che trời sao? Đến. Trường Sinh Các này có la lịch gì? Sao lại phô trương thế? Tiên Vương đại nhân, ngài không biết đấy thôi. Ngài bây giờ vừa mới thức tỉnh, ký ức vẫn chưa hoàn toàn khôi phục. Trường Sinh Các này là truyền thừa từ tứ đại thiên quân của tiên giới. Trường Sinh Các này cũng là nhân gian truyền thừa cổ xưa nhất. Trường Sinh Các trong tu hành của tam đại thánh địa thực lực là hùng hậu nhất. Thì ra là truyền thừa của 4 tên rùa rụt cổ đó. Bảo sao lại cuồng ngạo thế? Lâm Sơ này với tư cách là thánh tử của Trường Sinh Các, tu vi của hắn sớm đã vượt qua cảnh giới lục địa thần tiên, đã có thể sánh ngang với tam đại lão tổ rồi. Chúng ta tuyệt đối không được khinh suất hành động. Sao lại nhát gan thế? Sao làm tiểu đệ của ta được? Cứng rắn lên chút đi. Đường đường là thiên sư phủ, thánh tử đạo huyền, giờ đây cũng sa sút thành chó săn của người khác sao? Người biết cái quái gì? Có những kẻ muốn làm cậu còn không làm được đấy. Lão đại của ta chưa động đến ngươi, ngươi cứ lén lút mà vui đi, còn ở đây sủa bậy. Bộ dạng thảm hại của ngươi thật đáng cười. Nếu thiên sư phủ đã sa sút đến mức này thì nên bị xóa tên khỏi tam đại thánh địa. Tương lai thiên hạ chỉ có Chiến Thần Điện và Trường Sinh Các xứng đáng được gọi là thánh địa tu hành. Lâm Sơ, ngươi đúng là giúp ta xả được một cục tức. Chiến Thần cũng là cha ngươi, vì nước vì dân tận tâm tận lực. Ta với tư cách là thánh tử Trường Sinh Các đương nhiên nên chiếu cố ngươi. Ta khinh. Lâm Sơ, đi cùng với loại cặn bã này quả thực là làm ô nhục danh tiếng của Trường Sinh Các. Cơn thịnh nộ của kẻ bất tài bản thánh tử sẽ không để vào mắt. Nếu không phục thì cứ việc do thực lực đi. Đánh thì đánh, sợ ngươi chắc. Hai người các ngươi cùng lên đi. Ta đang vội. Đậu phộng nhà ngươi ai có thể nhịn, ta không thể nhịn. Sự hắn. Đường đường là thánh tử thánh nữ của thiên sư phủ, đến một hiệp với ta cũng không đánh lại. Chỉ như các ngươi thế này cũng xứng được gọi là thánh địa tu hành sao? Đây chính là Trường Sinh Các. Thực lực của thánh tử sao? Mạnh, mạnh quá đi. Thiên sư phủ lần này gặp phải đối thủ khó nhằn rồi. Đúng là thiên đạo tuần hoàn. Hay. Trường Sinh Các này uy nghiêm thật lớn. Ta hỏi ngươi, tổ huấn của Trường Sinh Các là gì? Ngươi tính là cái thá gì? Ta Lâm Sơ cả đời hành sự chưa từng giải thích với người khác. Ngươi không muốn nói, ta nói cho. Thuở ban đầu Trường Sinh Các được thành lập, tứ đại thiên quân truyền xuống tổ huấn, thiên hạ bố võ, mọi người đều hóa rồng, cả thế gian phi thăng. Còn những việc ngươi đang làm bây giờ, có điểm nào xứng với câu nói này? Chỉ còn lại sự hiếu thắng, bám víu quyền thế. Quả thực là làm ô nhục truyền thừa của tứ đại thiên quân. Theo ta thấy, kẻ nên bị xóa tên không phải là thiên sư phủ, mà nên là Trường Sinh Các các ngươi. Thằng nhóc này điên rồi sao? Lại dám công khai chế giễu Trường Sinh Các. Thánh tử Trường Sinh Các đã là cảnh giới lục địa thần tiên, vượt trên vạn vật chúng sinh. Tên này đúng là tự tìm đường mất mạng mà. Trương Hạo Thiên, người thật to gan, ngay cả Trường Sinh Các cũng không để vào mắt. Thánh tử, đổi lại là ta không chịu nổi. Đúng vậy, ta cũng không chịu nổi. Tốt. Trường Sinh Các truyền thừa vạn năm, lần đầu tiên thấy kẻ cuồng vọng như vậy, đại nghịch bất đạo. Đã muốn mất mạng, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Tuy nhiên, ta sẽ không để ngươi mất mạng dễ dàng như vậy. Ta sẽ triệu hồi pháp bảo của tứ đại thiên quân, Phiên Thiên Ấn, sẽ trấn sát ngươi, khiến người vĩnh viễn không được siêu sinh. Phiên Thiên Ấn. Trương Hạo Thiên, ngươi chịu mất mạng đi. Lâm Sơ, ngươi điên rồi sao? Chuyện nhỏ này đã phải dùng đến thần khí sao? Người này sỉ nhục Trường Sinh Các,
chính là sỉ nhục tứ đại thiên quân, sỉ nhục trời cao. Hôm nay ta sẽ thay trời hành đạo. Cứ đến đi, ta ngược lại muốn xem trời sẽ trấn sát ta thế nào. Hạo Thiên, anh đừng kích động. Phiên thiên ấn chính là chí tôn thần khí, trời tiếp nữa sẽ gây ra án mạng đấy. Không sao, trời không dám đối địch với ta. Hạ đại tiểu thư, mau mau tránh ra. Một ấn này của ta đánh xuống, sợ là sẽ biến hắn nghiền thành cho bụi. Đừng để bản thân ngươi bị liên lụy. Hạo Thiên, hắn tự tìm đường mất mạng, không liên quan gì đến chúng ta. Tên cuồng đồ to gan, chịu mất mạng đi. Kỳ lạ, phiên thiên ấn sao lại dừng lại rồi? Có chút đạo hạnh, hèn gì dám ở sinh thần của chiến thần gây rối. Là ta đã đánh giá thấp ngươi rồi. Ngươi sai rồi. Vẫn chưa hiểu sao? Kẻ tâm thuật bất chính, không thể điều khiển tiên gia thần khí. Ta khinh. Ngươi đừng đắc ý quá sớm. Là ta đã khinh địch rồi. Lần này ta sẽ không cho ngươi thêm bất kỳ cơ hội nào để lật ngược tình thế. Bây giờ ta sẽ thỉnh thiên quân hiển linh, đích thân nghiêm trị người tên cuồng đồ này. Thánh tử Trường Sinh các ghê gớm thật, lại có thể thỉnh được thiên quân. Thiên quân hiển linh, chúng ta thật sự được mở mang tầm mắt rồi. Ngay cả khi tứ đại thiên quân cùng đến cũng phải cúi đầu bái lại ta, bởi vì ta chính là tiên vương chi giả, chí cao vô thượng. Trương Hạo Thiên, ngươi còn dám ở đây khoe mẽ lửa gạt? Đúng vậy, một khi thiên quân hiển linh, tên tâm ma chuyển thế là ngươi chắc chắn sẽ không còn chỗ ẩn thân, chỉ còn đường tử. Ngươi bây giờ chỉ có một con đường sống, đó là quỳ xuống trước mặt Lâm Thánh Tử, cầu xin hắn đại phát từ bi. Có lẽ hắn có thể tha cho ngươi một mạng. Hai người các ngươi mới là chỉ còn một mạng. Được, vẫn còn dám cứng miệng chứ gì. Đến lúc đó ta nhất định phải xem rốt cuộc ngươi mất mạng như thế nào. Nghi thức bắt đầu rồi. Thiên quân sắp hiển linh rồi. Sao lại biến mất rồi? Người đâu rồi? Người đâu? Vừa nãy còn ở đây mà. Người đâu? Sao lại không thấy đâu? Lẽ nào là thiên quân hiển linh rồi? Đệ tử Trường Sinh các Lâm Sơ bái kiến tứ đại thiên quân. Người tấu lên thượng thiên, thỉnh chúng ta hiển linh là vì chuyện gì? Bẩm thiên quân, đệ tử đã phát hiện ra tung tích của tâm ma chuyển thế, đặc biệt thỉnh 4 vị hạ phàm trừ ma tận gốc. Cái gì? Ngươi lại phát hiện ra tâm ma chuyển thế? Đại kiếp tâm ma gây hại tam giới. Nếu ngươi thật sự có thể tìm thấy thì đó là một công lớn. Chuyện này nếu là thật, chúng ta sẽ bảo đảm cho ngươi bạch nhật phi thăng, đứng vào hàng tiên. Đệ tử đa tạ các vị thiên quân. Miễn lễ đi. Nói mau, rốt cuộc tâm ma ở đâu? Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Chính là hắn. Ăn nói ngông cuồng, sỉ nhục tứ vị thiên quân, hơn nữa còn mạo danh tiên vương chuyển thế, quả thực là tội ác tày trời, không sao kể xiết. Chúng thuộc hạ tham kiến tiên vương. 4 người các ngươi uy phong lớn thật nha. Những năm ta không có mặt ở đây, các ngươi càng ngày càng càn rỡ. Hay là vị trí tiên vương này của ta cũng nhường cho các ngươi ngồi thử đi. Thuộc hạ không dám. Xin tiên vương thứ tội. Hắn là tiên vương. Sao vậy? Không giống sao? Thấy vương mà không bái, còn đợi đến bao giờ? Đệ tử Lâm Sơ bái kiến tiên vương. Bây giờ mới bái, muộn rồi. Tiên vương, tên này bất kính với ngài, chúng ta lập tức đưa hắn đánh vào luân hồi xúc sinh đạo. Đệ tử biết lỗi rồi, xin tiên vương thứ tội. Được rồi, đừng dọa nạt một đứa trẻ như hắn. Ngươi không phải người tốt, các ngươi cũng không phải thứ tốt lành gì. Những năm ta không có mặt ở đây, nhân gian bị các ngươi làm cho loạn xạ cả lên. Thuộc hạ biết sai rồi, nguyện ý hạ phàm giúp tiên vương tiêu trừ tâm ma. Không cần đâu, ta đã tìm được một tia manh mối. Tiên giới này vẫn cần các ngươi trấn giữ.
Được rồi, đừng làm phiền ta làm chính sự. Thuộc hạ cung tiễn tiên vương. Là ta đã đắc tội nhiều rồi, xin ngài tha tội. Thánh tử Trường Sinh Các lại quỳ xuống rồi. Đây là thánh tử Trường Sinh Các đấy. Rốt cuộc thằng nhóc này có thân phận gì, lại có thể khiến lục địa thần tiên quỳ gối xuống? Lâm Sơ, đầu óc ngươi có vấn đề hả? Ngươi quỳ hắn làm gì? Ta cảnh cáo ngươi một lần, còn dám bất kính với vị này nữa, ta lấy mạng của ngươi. Ngươi còn muốn mạng của ta? Hắn là ai vậy? Quan trọng với ngươi đến thế sao? Hắn là... Không được, Thiên Quân đã dặn dò rồi. Thân phận tiên vương đặc biệt, không thể tùy tiện bại lộ. Huynh đệ, ta rất hiểu tâm trạng của ngươi bây giờ. Ta đề nghị ngươi ra ngoài hóng gió một chút, thả lỏng tâm trạng một chút là được rồi. Hắn là ai không quan trọng. Tóm lại, ngươi cưỡng ép kết hôn là sai rồi. Hôn lễ hôm nay, ta thấy hủy bỏ đi thôi. Ta hủy bỏ cái đầu nhà ngươi. Lão tử tốn bao nhiêu tiền cung phụng Trường Sinh Các chính là để ngươi đến đây làm mất mặt ta hay sao? Cái gọi là thông thiên cũng chỉ đến thế mà thôi. Ngươi câm miệng cho ta. Ngươi dám động vào ta thử xem. Ta là con trai của chiến thần. Ta nói cho ngươi biết, ngươi dám động vào ta một cái, Chiến Thần Điện và Trường Sinh Các nhất định sẽ khai chiến. Đến lúc đó cả thế giới rung chuyển, sinh linh đổ thán. Ngươi gánh vác nổi không? Cút đi. Khí tức tâm ma. Trước đây trên người ta cũng còn sót lại ma khí. Chỉ có người ở gần ta mới có thể làm được điều này. Người có thể ở gần ta không nhiều. Chẳng lẽ hắn chính là tâm ma chuyển thế? Chiến thần đến. Chu Vạn Lý. Ba, chiến thần đến rồi. Sao nhìn trẻ thế nhỉ? Lạ thật, không phải đã 70 tuổi rồi sao? Nghe nói chiến thần bế quan, cố gắng đột phá, e rằng đã vượt qua lục địa thần tiên rồi. Ba đến rồi. Còn bị bọn họ bắt nạt thê thảm. Ba đánh con làm gì vậy? Ta tại sao lại đánh ngươi? Ngươi tự mình trong lòng không rõ sao? Trong khoảng thời gian ta bế quan này, ngươi đã làm những gì? Làm danh tiếng và thể diện của ta mất hết cả rồi. Ba, con sai rồi. Nếu có lần sau, ta phế chân của ngươi. Lẽ nào ngài là vị đại nhân vật trong truyền thuyết kia? Ngài biết ta sao? Lão Phu khi thăng mộ thiên đạo từng nhìn thấy thoáng qua chân dung của ngài, không ngờ có thể gặp được ngài ở đây. Thật là tam sinh hữu hạnh. Tạo hóa của lão Phu. Lão gia tử, ngài cung kính với một kẻ chuyển thế của tâm ma như vậy làm gì chứ? Đúng vậy lão gia tử, xin ngài ra tay trấn áp hắn. Với tu vi của ngài chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Cầm miệng, còn dám nói thêm một câu nữa, lão tử phế ngươi. Có chuyện gì? Ngươi hỏi đi. Khải Bẩm Tiên Vương, thuộc hạ điều tra tâm ma nhiều năm, đã thu thập được tung tích của tâm ma ngay trong khách sạn này. Chỉ là vẫn chưa xác định được rốt cuộc ký túc trên người ai. Người nghi ngờ không? Chuyện này nói ra thật khó coi. Vốn dĩ chuyện xấu trong nhà chẳng nên phơi bày, nhưng chuyện liên quan đến thiên hạ chúng sinh, ta không thể thiên vị. Ta nghi ngờ kẻ chuyển thế của tâm ma chính là con trai ta, Chu Bách Xuyên. Chuyện này ba, không thể nào. Sao con có thể là tâm ma được? Quả thật có khả năng này. Vậy ngươi định làm thế nào? Đại nghĩa diệt thân, thuộc hạ mạo muội khẩn cầu Tiên Vương cho thuộc hạ mượn Chu Tiên Kiếm dùng một lần. Ngươi định làm thế nào? Chu Tiên Kiếm có thể tru sát tâm ma, con không dạy là lỗi của cha. Ta muốn
tự tay giải quyết họa hại này. Được, tôn trọng quyết tâm của ngươi. Vậy cứ làm theo lời ngươi nói đi. Một nghìn năm rồi. Chu Tiên kiếm cuối cùng cũng rơi vào tay ta rồi. Hóa ra ngươi mới là tâm ma. Bây giờ Chu Tiên kiếm đang ở trong tay ta. Tất cả các ngươi dù cộng lại cũng không đánh lại ta. Mất mạng đi. Ngươi dùng thân ma, lại dùng tiên gia thần khí, lẽ nào không sợ bị phản vệ sao? Tiểu tử, ngươi nhìn rõ cục diện chưa? Bây giờ ba của ta mới là lợi hại nhất. Cái này đơn giản. Dùng máu người khai kiếm là được. Ngươi điên rồi. Hắn là con trai ngươi. Vì thiên thu đại nghiệp của ta, lấy mạng một đứa con thì tính là gì? Dù hy sinh tất cả con cháu, hôm nay ta cũng phải chu tiên. Ngươi nhập ma quá sâu rồi. Lẽ nào ngươi mấy lần luân hồi, bây giờ đã đạt đến cảnh giới chiến thần, đứng trên vạn người vẫn chưa thấy đủ sao? Đủ sao? Sao có thể chứ? Chiến thần nhân gian, dù lợi hại đến đâu cũng chỉ là con người thôi. Ta muốn là trên trời, dưới đất, chỉ có ta độc tôn. Chỉ có ta độc tôn. Nộp mạng đi. Sao có thể chứ? Rõ ràng tu vi của ngươi vẫn chưa hồi phục. 10 kiếp luân hồi, ngàn năm khổ tu, chính là vì ngày hôm nay. Đằng sau ta không chỉ có tiên thần, mà còn có hàng vạn sinh hồn. Đây là kiếm gì? Sao có thể chứ? Còn lợi hại hơn cả Chu Tiên kiếm. Đây là kiếm của nhân gian, chém người cũng chém thần. Chu Tiên càng diệt ma. Ta không cam tâm. Từ nay về sau, giữa trời đất không còn tâm ma nữa. Tâm ma đã trừ. Cung Nghênh Tiên Vương trở về. Anh định đi sao? Anh vẫn chưa cưới được em. Sao nỡ lòng nào đi chứ?